chào các bạn. Intro là một phần trong cấu tạo của bài hát và giúp cho bài hát chúng ta được hay hơn và hoàn thiện hơn. Và nếu khi các bạn đã chơi được đệm hát ở mức độ cơ bản thì chắc chắn rằng các bạn sẽ muốn chơi những câu intro ngắn cho một bài hát của mình để giúp cho bài hát của chúng ta tạo được nhiều dấu ấn hơn. Cách để chơi một đoạn intro thì có rất nhiều cách, từ đơn giản đến phức tạp. Và với cái nhu cầu đấy thì mình đã viết và hoàn thiện cuốn tài liệu tuyển tập intro lý thuyết và thực hành để giúp cho các bạn có thể chơi được những câu intro bằng cái cách sử dụng ngay giai điệu của bài hát. Cái quyển tài liệu của mình được chia thành hai phần. Thứ nhất là mình trình bày phần nhạc lý cơ bản, ngắn gọn xúc tích nhất có thể để các bạn có thể hiểu được cái cấu tạo của nốt nhạc, rồi cách đọc nốt nhạc, cách đọc tác và các bước để hình thành, xây dựng được một câu intro. Và phần thứ hai là phần tuyển tập các intro của những bài hát phổ biến hay gặp để các bạn có thể chơi mẫu là ví dụ. Và sau đó các bạn có thể chơi intro xong là chúng ta sẽ chơi vào bài hát của mình. Hy vọng sau khi các bạn đã hiểu nguyên lý cách tạo intro thì các bạn có thể chơi được intro của bất kể các bài hát nào mà các bạn yêu thích. Chúc các bạn luyện tập tốt.